Hello, Ian. Good evening, teacher. Right, good Happy evening. New Year. Right, thank you so much. Happy Lunar New Year. How was your holiday? It was quite great. It was quite great. So what did you do on your Tết holiday? I received a lot of relative in You say lucky money, tiền lì xì, tiền may mắn lấy lộc, yes. lucky money. Okay, you received a lot of lucky money. Okay, right. So did you buy anything with your lucky money? Yes. I will buy some clothes Oh, you for will my buy for my trip to my university to learn offline. To study offline. Okay, so when you use the word learn, you learn a subject. You learn a subject. And you say study in general. Khi mà mình xài cái động từ learn ấy, mình phải có học một cái môn gì đó, được chưa Yến? Học một cái môn gì đó. Còn nếu như mà không ấy, mình nói theo một cái nghĩa chung chung thôi thì là study là đi học. Right. So you say you're going to prepare for the trip to the university to study offline. Ooh, that's some great news. When will you go back to your university? When will you go to your university? After 2 weeks. After 2 weeks. Oh, okay. So after 2 weeks. Wait, that is quite late. That is quite late, actually. I thought it would be around Valentine's Day. I thought it will be next week. I thought it will be next week, but after 2 weeks, really? My school, my university will start at the 1st March. Will start on the 1st of March. Rồi, Yến nhớ là khi mà có cái ngày, cái tháng, cái mồng mấy của tháng mấy hay cái ngày bao nhiêu của tháng bao nhiêu thì mình phải sai on. Right, your university will start on the 1st of March. Ooh, I see. Right, so that is some great news. It is very good to see that you are going back to school. Are you excited? But a little anxious. Anxious. Okay, you remember the word. You're a little anxious. Okay, so what are you anxious about? I will live far from my family. You will live far from your family. Is that the only thing? Meet my new friends at my at university. You will meet some new friends in university, and that's what you're anxious about. Okay, so you will stay in the university dorm, right? The university dorm. Okay, so I think I already asked this, but how many people are there in a room of the dorm? In one room of a dorm? Six people, but I think I will move to 4 people room. Oh, you will move to 4 people room. That's a nice decision. Nice decision. Is it more expensive than the 6 people room? A little. Only a little. Only a little. Right. It's okay to live with other 3 people as long as you get along well with them. Right. Get along well with them, and you will have a happy life at the dorm. So can you cook inside your room at the dorm? My university allow us to cook at my dorm. Oh, that's nice. That's really nice. My university doesn't allow that. I'm very lazy, so I think I will eat in the canteen. Cafeteria. Okay, you will eat at the cafeteria. Oh, so your dorm has a cafeteria. That's nice. That's really nice. Right. I don't think our dorm has a cafeteria at all. But like, how do I say it? In front of the dorm, there are lots of
there are lots of small restaurants. There are a lot of small restaurants. So the students who stay at the university dorm often visit those small restaurants to have meals, to have food. Right. Very interesting. How much do you have to pay for the dorm a month? How much is it? 1 million đồng. 1 million đồng. Okay, 1 million đồng. It is. Continue. Yeah. My room has đầy đủ. Okay. You can say that nó có cái chữ gì cô quên rồi. Well supplied, đúng rồi. My room is well supplied. Nè. Đó, my room is well supplied, là có nhiều trang thiết bị, là được như là được đầy đủ thiết bị, đầy đủ trang thiết bị, đúng không? Can you say that? It's well supplied. Okay, your room is well supplied. So does it have an air conditioner, or do you have to sleep with a fan? Yes, it has air conditioner. Oh, it has an air conditioner. Very good. Fridge and bình nóng lạnh. Oh, okay. Hot and cold, like water supply. Hot and cold water supply. I forgot the name of that appliance, but I just say hot and cold water supply. Right. Wow, it seems that you are living in a very modern university dorm. Very modern university dorm. Wow. If I talk about if I tell my friends about your university dorm, they will be jealous. I have some friends who have been staying in the university dorm for 4 years, until they graduated. But the life in the university dorm is not as good as renting an apartment, because they lack a lot of they lack a lot of supplies, like they don't have air conditioner, they only have fans. They don't have a cafeteria to eat. That's all. Right. So hearing that about your university dorm, I think it will be a very interesting story I can tell my friends. Right. And the price is actually quite nice. The price actually quite nice. You can cook. You have an air conditioner. You are very well supplied. Your room is very well supplied. So how about washing? If you want to wash your clothes, what will you do in your dorm? My dorm has the washing machine in the tầng hầm. In the basement. We have to pay for each washing. Okay, so like if you want to wash one time, you have to pay, right? One time you have to pay. Right. Okay. This makes me remember. This reminds me a lot of the time when I had to take what does it what is it again? Like military education. Giáo dục quốc phòng. Right, giáo dục quốc phòng. So in my university, if I had to take a military course, we had to move to a military educational center, phải đến cái trung tâm giáo dục quốc phòng, đúng không? Right. So we had two options. Either we stay inside the center, or we move to a very big university dorm that does not belong to our university, that it belongs to another university, Đại học quốc gia, National University dorm. Right. So me and my friends, we chose to stay in the National University dorm, and yes, they have the washing service there. We had to pay each time we want to wash our clothes. Quite expensive. It is 7,000 per kilograms of clothes. 7,000 dong per kilograms of clothes. Right? Right, because we sleep in a room that is around 5 people.
No, 6 people, 6 people. So each time we want to wash our clothes, it would be around 10 kilograms. Yeah. uh, It's let- lost. is it around 10 kilograms or like 5 kilograms? I don't remember, but it is a lot because we have 6 people in a room. 6 people in a room. Yeah, a lot of things to wash, a lot of things to wash. Mostly our military clothes, military uniform, our daily clothes, and other kind of stuff. But yeah, still a lot to take care of. And yeah, my friends think that this kind of price is quite expensive. Right. Okay. Yeah, like I told you, your university dorm reminds me of the national university dorm I had in my place. So what is the name of your university again? I forgot. Not university. Hanoi University. Okay, so now I understand why your university dorm is so well supplied and modern. Right. Do you know my university? Uh, I I heard of the name before. I heard of the name before. Like it. Well, how do I say it? I'm not sure if it belong to the national university system. Cô không có chắc là nó có thuộc vào cái hệ thống đại học quốc gia không. But because it has the name Hà Nội. No. So No. right. It has the logo, red logo. Oh, it has red logo. Okay, so maybe I was wrong. Maybe I was wrong, but I sure know some famous Northern University. Cô chỉ biết một số cái đại học ở phía miền Bắc thôi, còn riêng cái đại học Hà Nội thì có thể là nó nổi tiếng ở ngoài miền Bắc, nhưng mà đến ở trong miền Nam này thì ít người biết hơn. Right. My hometown, many people in my hometown don't know my university. Oh, okay. That is understandable. Like in my case, I study in the South, right? So in the South, there are a lot of universities in the South, and there's one university that is named after Ho Chi Minh City, Đại học Sài Gòn. Đại học Sài Gòn. Yeah, so many people don't know about Đại học Sài Gòn. They thought Đại học Sài Gòn belongs to the national university system, but it doesn't belong there. It is just a normal university, but nobody knows about it. Right. Cứ tưởng là thuộc đại học quốc gia nhưng mà không phải. Right. It's understandable. It's understandable. Right. So if you want to, if your university want to be more popular, they have to choose like an outstanding name. Yeah, và phải chọn một cái tên cực kỳ xuất sắc, đúng không? Phải chọn một cái tên mà nó nổi bật. Ngày xưa này nó tên là Đại học Ngoại ngữ. Nhưng mà mới đổi tên từ năm 2006. Mới đổi tên. Okay, now I see. Wow. See, Đại học Ngoại ngữ is kind of like quite normal for me too. If you ask me about Đại học Ngoại ngữ, I would never know. Because the name sounds quite normal, right? But how about the university name in the South? Ở trong miền Nam thì đa số mà có một số đại học thì nó sẽ không gọi thẳng tên ra mà nó gọi tên viết tắt ấy, giống như đại học mà cô học ấy thì là Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh, thì sẽ không gọi tên như vậy bởi vì quá dài, chỉ gọi đơn giản đó là UEH. Đó, University of Economics Hồ Chí Minh City, viết tắt như vậy đó, Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh. Toàn gọi là UEH cho gọi đâu mà, như vậy thì người ta biết được, nghe một cái là biết ngay luôn. Em thì tên là Hanu. Hanu, đó Hanu thì cái này cô biết, nếu mà gọi theo kiểu Hanu thì biết. Đó, tại vì có một số bạn sinh viên của Hanu cũng hay đăng bài ở trên nói chung là trên mấy cái group học tiếng Anh ấy, nên cô cũng biết. Hanu thì biết, nhưng mà gọi kiểu như là Hà Nội University hay là Đại học Hà Nội thì sẽ có người nhớ có người không. Right. Ok, thank you. Giống như là cái Đại học Sài Gòn đấy, Đại học Sài Gòn nhiều người biết, có thể nhiều người không biết, nhưng mà đọc tên viết tắt là SGU ấy, Sài Gòn University thì nhiều người biết. Something like that. You have to make it more like memorable to people. Right. So, have you prepared anything for your trip to the university? Prepare clothes, some individual. Individual. Can you say that again? Individual. That's right. Some individual what?
nghĩa là đồ cá nhân đó hả em hả? Yes. Cá nhân thì em nên xài chữ personal items đúng không? Vật dụng cá nhân, personal items. Right. Okay, so you have prepared some in personal items. I see. Okay, so who are you going to the dorm on your own or are you going with someone else? My parents will take me to this to that. To that place. Okay, your parents will take you to the dorm. Okay, so I wish you all the best when you're staying at the dorm. Because you're staying with strangers, mình sẽ ở với người lạ đúng không? Like remember to be careful with all your personal items, right? Life in a dorm can be very, how do you say, very difficult if you're living with someone you don't know well. Protect your personal items and how do you say? Try to be careful with everyone. Mình cẩn thận một chút xíu, không là có thể là không có gì sai cả, right? Because I have heard a lot of stories about my friends having her makeup stolen by her roommate, right? Her roommate stole her makeup and acted like nothing happened. Oh, it's mine, it's not yours, it's mine. Đó, hay bị lấy, hay bị kiểu như là thó đồ như vậy, hãy cẩn thận nhé. Yes. Right. Okay. Do you want to ask me anything? Will your boyfriend will give you chocolate in Valentine? Okay. He hasn't talked about that yet. I did not expect anything. I had no expectation. Cô không có mong đợi gì cả. Why? Because he lives in a very far away place, right? So I should have no expectation. He's still very young. He's younger than me. So he's still studying. That is why I don't want to bother him with all the gifts and stuff. If he have time, he can send me gift cards or anything else. He did send me gift cards. But he hasn't sent any present, and I have no expectation for that. Có thể mong đợi gì hết á. Like, yeah, I have no expectation. That is better than having a lot of expectation than not receiving anything at the end. I think he will give you surprise. I hope so. If that's the case, then it is absolutely wonderful. But if it's not the truth, then it's okay. Like for me, I don't really care about gifts. I don't really care about gifts really, because I forget them easily. But if you say something, if you how to say, nếu như kiểu cô theo cái kiểu như là nếu như mà bạn ấy chịu chia sẻ hay bạn ấy chịu nói thì cô sẽ nhớ lâu hơn là những cái món quà, right? Because you need space to store the gifts and my house is quite small, so I don't have enough space to store all the gifts. So if I put them away and after a long time I won't be able to remember them. But if you say something to me, I will remember it very clearly. Right, so that's how I act. Okay. Okay, any other question that is not related to my boyfriend, because that is very shocking. That you have to give lucky money to the children. I almost had to because I started working and I almost had to give money to younger children in my family, but they already know that I just started working and I didn't have a lot of money, right? I just started working, so not a lot of money, so they didn't mind that. They didn't mind that I gave them no money at all, right? Right, so before the first day of Tết, my family had a gathering and all the adults in my family were saying that and anyone who is currently working will receive no lucky money at all, and that includes me. But on the first day of Tết,
everybody surprise all of us who are working adults with lucky money, because they want to, how to say, they want to wish us all the luck, like wish us to get a lot of money when working, and that is very heartwarming. Right. So so what about you? Did you have to give money to younger children as well? No, because I still study. You're student, so you don't have to give money at all, give any money at all, right? Okay. So did you enjoy this year Tet holiday? Okay, yes. So from 1 to 10, how will you rate this year Tet holiday? Từ 1 đến 10 em sẽ đánh giá cái mức độ kiểu như là em hài lòng với Tết năm nay như thế nào? I think 8. Oh, you think it's an 8? Okay, that's nice. I asked the same question to the other students, and they say only 5, because it was during COVID-19, so they couldn't go out, and they felt that Tết is getting kind of boring, so they only give 5 points to this year Tết holiday. I'm glad you gave it an 8. Thank you for being so considerate. Right. Okay, we had a very long talk. I like it because if we can talk, right, if we can practice speaking, you can also practice listening as well, right? Mình luyện nói thì mình cũng có thể luyện nghe nữa, và cũng là cơ hội để Yến có thể nói nhiều hơn. Right. If you have any question, don't be shy and ask me. Just avoid like personal questions. Rồi đừng có hỏi những cái câu hỏi mà nó cá nhân hay là nhạy cảm quá nhiều nhé. Right, I won't be able to answer. Right, thank you. Okay, so in the last unit before we had a spring holiday, we were studying about family tensions. Do you still remember the word tensions? Áp lực gia đình. Áp lực gia đình, right? Okay, family tension, right? You can also see it in the picture, right? Okay, so let's go through the new words we learned last time. Okay, first word, arrogant. Do you remember? Arrogant. I forgot. Okay, right. So someone who is arrogant think that they are better than the other people. Right. So that is an arrogant person. So Kiêu ngạo. Chính xác, kiêu ngạo, kiêu căng, right? Arrogant person, right? Don't be like that, okay? Right. The next word you already know, right? Pessimistic. Bi quan. Okay, right. You already learned it in school, right? Attitude, thái độ, right? Attitude, thái độ. Next word, aggressive. Do you remember this? Yes. Okay, what is it? Hung hăng. Hung hăng, that's right. Good. Right. Next word. Okay, this can be a little bit tricky to pronounce. Miserable, miserable, miserable. Khổ sở. Khổ sở, right? Can you pronounce this word? Miserable. Miserable. One more time, miserable. Miserable. Okay, thank you. Miserable, đó là khổ sở. Right. So how about the next word? Sarcastic. Sarcastic. Can you pronounce that? Sarcastic. Okay, so do you remember the Vietnamese meaning of sarcastic? I think I forgot. Okay, you think you forgot. So for example, right. So for example, do you know CEO Nguyễn Phương Hằng? You know her, right? So a long time ago, not really a long, but like a while ago, she usually she was very sarcastic toward Đàm Vĩnh Hưng, Trấn Thành hay là Thủy Tiên. She was very sarcastic toward them. Right? Being sarcastic is that you talk about someone in a very annoying manner. Nói về một người nào đó nhưng mà cái thái độ cứ tỏ vẻ như là khó chịu á. Đó. Và thường thì trong những cái lời nói của mình về người đấy thì mình cứ đá xéo,
đa xéo. Đó. Vậy thì cái thái độ mà sarcastic này chính là thái độ mỉa mai. Được chưa? Right. So when I mentioned the name CEO Nguyễn Phương Hằng, you know that she's very sarcastic toward Đàm Vĩnh Hưng, Trấn Thành, Thủy Tiên, right? Yeah. Okay, so now you understand better. Sarcastic, mỉa mai. Right, thank you. Okay. We have the adjective calm. Calm là bình tĩnh. Và next we have complimentary. Can you say that? Complimentary. Complimentary. Right. So when you see the word complimentary, how do you understand that? Right. So if I say that, oh, Ian, your new hair color looks great. That is I am being complimentary to you. Right. I think your new hair color looks great. And that is I am being complimentary to you. Hài lòng. Not really hài lòng. Hài lòng is that you make me. Hài lòng là Yến sẽ khiến cho cô cảm thấy hài lòng. Nhưng mà còn bây giờ thì cô đang như thế nào? Kiểu như là khen ngợi. Cô đang khen ngợi Yến đúng không? Là khen cái màu tóc rất là đẹp. Your new hair color looks great. That is the truth. Right? Is that I'm being complimentary. Complimentary ở đây là tính từ. Nó sẽ đi từ cái danh từ gốc đó là compliment. Đi từ, không phải đi từ danh từ. Đi từ cái động từ gốc đó là compliment. Đó là hành động khen ngợi. Rồi, còn đây là tính từ complimentary. Đó là một cái hành động gì đó có tính khen ngợi, đúng không? Rồi. Next. Rồi, optimistic là mình biết rồi nào, đó là lạc quan. Thế còn chữ này mình đọc như thế nào Yến nhỉ? Accusing. Accusing, right. So do you remember accusing? Buộc tội, right. You do remember everything very well. Right. Enthusiastic, can you pronounce this? Enthusiastic. Okay, thank you. Enthusiastic là hào hứng, năng nổ ha. Next, sympathetic, can you pronounce that? Sympathetic. Okay, so how do you understand sympathetic? Đồng cảm, that's right. Okay, any other difficult? Rồi, có một cái chữ bitter này là bitter là hôm bữa cô có giảng rồi, không biết là Yến có nhớ không nhỉ? Bitter. Okay, what is it? Cay, đúng rồi, cay đắng hoặc là cay cú ai đó, đúng không? Right. Cái bitter này nó khá là hay, giống như người Việt mình sử dụng cái vị giác cay để nói lên cái cảm giác mà không hài lòng hay là cảm thấy ấm ức khi thua hay là khi làm một cái hành động gì đó mà không thành công. Thì cái chữ bitter này nó cũng tương tự như vậy, sử dụng một cái vị giác để nói lên cái cảm giác. Rồi, mình có urgent là khẩn cấp và nostalgic. Can you say that again? Nostalgic. Nostalgic. Ok, có nghĩa là bồi hồi, thường nhớ về quá khứ, đúng không nào? Rồi, và ở cuối bài hôm trước thì mình đã có cái cơ hội được luyện tập chỉnh sửa cái tông giọng khi nói của mình. Đó, chỉnh sửa cái tông giọng khi nói của mình. Ở 5 cái câu này thì nó đang yêu cầu mình làm sao? Là nói một cái câu theo hai hướng cảm xúc, đúng không? Ví dụ như ở câu 1 nó đang kêu là mình hãy nói với cái tông giọng là grateful, tức là để tỏ lòng biết ơn trước, rồi sau đó hãy chuyển qua cái thái độ mà mỉa mai. Tức là mình sẽ nói như sau. Đầu tiên là grateful là để bày tỏ lòng biết ơn nè. Oh, thanks Andy, that's really helpful. Tức là trong thâm tâm của mình và cảm thấy là mình biết ơn một ai đó, mình muốn cảm ơn người đó thật lòng từ tận đáy lòng. Còn cái sarcastic, mỉa mai thì tức là mình thực sự không muốn cảm ơn người đấy nhưng mà bị ép buộc. Thanks Andy, that's really helpful. Theo cái hướng là mỉa mai, đúng không? Rồi, cái bài học này là giúp mình luyện tập cái cách mà mình nhấn giọng lên giọng xuống giọng nghe cho cái câu nói của mình nó hay hơn, nó sinh động hơn. Rồi, bây giờ mình thử cái câu số 2 lại một lần nữa đi Yến. Calm, then urgent. Đầu tiên là mình phải bình tĩnh trước, rồi sau đó là mới có cái thái độ vội vã. Rồi, cái tông giọng bình tĩnh sẽ là một cái tông giọng vô cùng bình thường thôi. Mình đọc thử xem nào. Our trains leaves in 10 minutes. Đúng rồi, rất là bình thường. Cái train này không có S nha. Our train leaves in 10 minutes. Can you say that again? Our train leaves in 10 minutes. Đúng rồi, chính xác.
Rồi bây giờ mới tới urgent là khẩn cấp này. Rồi mình thử diễn kiểu như là giả tạo một chút xíu mà ra vẻ khẩn cấp cái này. It leaves in 10 minutes. Okay, our train leaves in 10 minutes. Thank you. Rồi. Ok, mình phải hiểu bài hát. Cái này thì mình có thể luyện tập thêm ở nhà cũng được. Chịu khó coi mấy cái video ở trên, cái này là cái video kiểu reaction của các cái người Mỹ đúng không? Coi cái video reaction để thấy con người ta đổ cảm xúc của người ta vào từng câu nói, từng câu chữ như thế nào. Right. Okay, so before we move on to the next part, I would like you to wait a moment before I check the sound. Cô sẽ kiểm tra âm thanh trước. Rồi. Right, so now we have a small listening practice. Mình có một cái bài nghe nhỏ ở đây. Right? Speaker 1, 2, 3, and 4 are talking about something. You have to see if they are urgent, if they are enthusiastic, calm, or arrogant. Mình sẽ phải nghe và đoán cái cảm xúc của họ, được không Yến? Rồi, ok, bây giờ mình kiểm tra âm thanh trước nha. Lesson 1C. Exercise. Rồi, lesson 1C mình có nghe rõ không nhỉ? Yes. Ok, thank you. Now, be careful. Bây giờ mình sẽ nghe nha. Speaker 1 nè. Exercises 6 and 7. Speaker 1. We all know what it's like to argue with our family. It's just part of life, isn't it? Well, not necessarily. Sometimes family arguments can become a habit that is harmful and upsetting for the people involved. Our 3-week course will teach you some simple tricks and techniques for breaking that habit. Do the course on your own, or, better still, persuade other members of your family to come along with you. Right, so that is speaker 1. Do you need to listen again? No. Okay, so what does they sound like? Does they sound urgent, or they sound calm, or arrogant, or enthusiastic? Oh, they sound calm. Right, good job. They sound very calm. Okay, speaker 2. Speaker 2. When I was younger, I had a lot of arguments with my parents, and with my sister too. I won a few of them, but mostly I lost. Then I realized what I was doing wrong. I wasn't preparing for the arguments. So I started treating them more like exams. I actually started revising for my family arguments. I prepared all my reasons, my examples. You really should take the same approach. It works like magic. Now, I hardly ever lose an argument at home. Right. Would you like to listen again? I think no. You think no? Okay. Right. So what is your answer here? Speaker 2 sound E. arrogant, kiêu ngạo ha. Right. So why do you think he sounds arrogant? Oh. Right. He sounds enthusiastic. Rồi, ở đây đáp án là enthusiastic. Mình có hiểu tại sao lại là enthusiastic không? No. Vậy thì mình phải nghe lại một lần nữa ha, để hiểu coi tại sao anh ấy là enthusiastic. Tức là anh ấy hào hứng về vấn đề gì nè. Speaker 2. When I was younger, I had a lot of arguments with my parents, and with my sister too. I won a few of them, but mostly I lost. Then I realized what I was doing wrong. I wasn't preparing for the arguments. So I started treating them more like exams. I actually started revising for my family arguments. I prepared all my reasons, my examples. You really should take the same approach. It works like magic. Now, I hardly ever lose an argument at home. Right. Enthusiastic ở đây anh ấy hào hứng hoặc là kiểu như là năng nổ, bởi vì sao? Tức là bây giờ hồi trước á, là anh ấy cãi nhau rất là nhiều đúng không? Nhưng mà anh ấy làm sao? Thua. Cãi nhau rất nhiều nhưng mà thua. Hiện tại bây giờ nếu như mà có cãi nhau với gia đình nữa thì anh ấy không còn sợ nữa. Tại vì sao? Anh biết không?
Gặp nhiều ở ngoài đời. Không phải là gặp nhiều ở ngoài đời, mà anh ấy đã prepare the reason, đúng không? Prepare the reason, prepare the example. Anh ấy đã chuẩn bị tất cả những cái lý lẽ, những cái dẫn chứng để mà cãi nhau rồi. Đó, anh ấy nói là let's treat the argument like exam. Hãy coi những cái trận cãi vã này như một bài kiểm tra vậy. Coi như một bài kiểm tra tức là sao? Khi đến kiểm tra mình làm gì? Mình ôn lại. Vậy trước khi cãi nhau anh ấy làm gì? Lật lại lịch sử các cái trận cãi vã trước, hay là lật lại những cái hành vi trước của người ta để căn cứ vào đấy mà lôi ra để chỉ trích á. Đó, đúng không? Cũng giống như kiểu cãi nhau trên mạng ấy mà cứ mỗi người nào đó làm sai thì mình bắt đầu mình lôi ra những cái cái sai sót của người ta trong quá khứ để mình lấy cái đó là mình làm dẫn chứng, hay là mình làm cái điểm dựa để biện luận đấy. Rồi, đại loại là như vậy. Và khi mà nghe thì mình thấy là cái anh này có một chút gì đó hào hứng năng nổ khi nói về cái cách mình đã chuẩn bị để combat với những cái người nhà, đúng không? Có một chút cảm xúc mà enthusiastic ở đây. Rồi, lưu ý nhé. Cái này hơi khó, cái câu số 2 này hơi khó thật. Right, speaker 3. Đấy. Speaker 3. Hi, Poppy, it's me. Look, this family meal is on Sunday. That's this Sunday. Mum and Dad will be there, and so will Grandad. I'm not sure about Uncle John, but then we've never been sure about Uncle John. Anyway, I really need to know that you're going to be there. Without you, it might be a disaster. You know how Grandad always tries to start an argument when we're out. He's much better when you're there, so give me a call and tell me you're coming, please. Right. Do you need to listen again? No. Okay, so what is your answer? Urgent. Urgent. Okay, urgent. Right. Ở đây là đang có tình huống rất là khẩn cấp, đúng không? Khẩn cấp như thế nào? Yến có thể tóm tắt lại bằng tiếng Việt cho cô được không? Anh ấy có một bữa tiệc. Đúng rồi. Mời một ai đấy đến. Nhưng mà anh ấy lo cái gì? Anh ấy lo lắng cái gì? Rồi, lo lắng cái gì, đúng không? Rồi, tức là ở trong cái bữa tiệc này là bữa tiệc gia đình, family gathering, sẽ mời các thành viên trong gia đình đến, bao gồm cả ông bà và cả kiểu như là cô chú họ hàng. Nhưng mà có một cái người mà anh ấy rất là lo lắng, đó là lo ông của anh ấy. Ông ấy thường sẽ cãi nhau khi mà có cơ hội. Đó, thường sẽ cãi nhau khi mà có cơ hội. Cho nên là anh ấy đang gọi điện đến nhờ một cái người nào đấy, và cái người đấy có khả năng kiểu như là ngăn chặn cái cuộc cãi vã của ông nội xảy ra. Đó, cho nên là mới cần cái thông tin urgent, được chưa? Và cuối cùng, đáp án cuối cùng chắc chắn sẽ là arrogant. Nhưng mà arrogant như thế nào mình phải nghe để hiểu ra ha. Speaker 4. I left home when I was 17, after an argument with my parents, and to be honest, it was the best thing that happened to me. I had to grow up quickly. At 19, I started my own business. Now, I live in a £5 million house in London and run a business with more than 1,000 employees. That family argument gave me the push I needed. Of course, I've got a lot of talent too. Rồi, mình nghe thấy là mình cũng đủ hiểu tại sao cái cô này là arrogant, đúng không? Rồi, vậy thì chuyện gì đã xảy ra trong cuộc đời của cô này nhỉ? Em có nghe thấy được không Yến? Cô ấy bỏ nhà năm 17 tuổi và bắt đầu một cuộc sống mà không có bố mẹ. Nhờ vậy mà cô ấy kiểu thông minh hơn và có một cái sự nghiệp ấy, một công ty gì đấy. Đúng rồi, có bắt đầu sự Nhiều. nghiệp vào năm 19 tuổi, rồi sau đó là cái sự nghiệp đấy, cái công việc đấy nó phát triển hơn, rồi bây giờ là đang có một cái kiểu như là cái business với hơn 1.000 công nhân, đúng không? Business với hơn 1.000 công nhân. Và cô này cũng tự cho là oh, I have a lot of talent. Đó là cái thái độ arrogant đó. Rồi, thank you. Okay, Ian, what time is it? 9:40. Okay, 9:40, so we have 5 minutes. I think we still have time to finish this. Right.
Okay, so now we're going to listen from speaker 1 to speaker 4. Mình sẽ nghe lại speaker 1 đến 4 lại một lần nữa nha Yến nha. Từ speaker 1 đến 4. Và speaker 1 đến 4 này mình sẽ nối với cái đoạn mà đang mô tả lại, cũng như là tóm tắt lại cái bài nói của cái speaker 1 đến 1 đến 4 đấy. Ví dụ như nếu như cái speaker 1 đang đưa ra cái lời khuyên về việc mà kiểu như là làm sao để thắng các cái cuộc tranh cãi trong gia đình, thì mình viết số 1 ở đằng sau, được chưa? Rồi, ok. There's one extra sentence, tức là sẽ có một câu mà nó không đi với speaker nào hết. Right. Ok, where's the... Rồi bây giờ mình nghe thử speaker 1 lại một lần nữa ha. Lesson 1C, exercises 6 and 7. Speaker 1. We all know what it's like to argue with our family. It's just part of life, isn't it? Well, not necessarily. Sometimes family arguments can become a habit that is harmful and upsetting for the people involved. Our 3-week course will teach you some simple tricks and techniques for breaking that habit. Do the course on your own, or, better still, persuade other members of your family to come along with you. Right, so that is the end of speaker 1. So which sentence describes speaker 1's speech? I think A. A. Giving advice about winning family arguments. Ở đây người này có đưa ra lời khuyên làm sao để chiến thắng trong những cái cuộc tranh cãi trong gia đình không? Có ý nào nói để đến cái việc mà đưa ra lời khuyên về việc tranh cãi trong gia đình không? Không. No. Rồi, nó sẽ có một cái từ khóa cực kỳ quan trọng khi mà nghe cái người này nói. Chi sẽ bật lại, cô sẽ bật lại cho Yến nghe nhé. Nghe kỹ lại. Lesson 1C, exercises 6 and 7. Speaker 1. We all know what it's like to argue with our family. It's just part of life, isn't it? Well, not necessarily. Sometimes family arguments can become a habit that is harmful and upsetting for the people involved. Our 3-week course will teach you some simple tricks and techniques for breaking that habit. Do the course on your own, or, better still, persuade other members of your family to come along with you. Right. What is your answer? Cái nào nó đang là tóm tắt lại cái nội dung bài nói này đấy? B. B. We learn how bad argument had a positive result for the speaker. Chúng ta đã biết được rằng một cái trận cãi vã mà tồi tệ đã tạo nên một cái sức ảnh hưởng một cái ảnh hưởng tích cực đối với người nói. Đây lại là một đáp án không chính xác. Rồi, ok. Bây giờ tạm thời là mình bỏ qua cái đáp án này ha, mình bỏ qua cái người nói 1. Được chưa? Bỏ qua người nói 1. Đó, nếu mình sẽ quay lại. Rồi bây giờ người nói 2 thì sao? Mình nghe này. Speaker 2. When I was younger, I had a lot of arguments with my parents, and with my sister too. I won a few of them, but mostly I lost. Then I realized what I was doing wrong. I wasn't preparing for the arguments. So I started treating them more like exams. I actually started revising for my family arguments. I prepared all my reasons, my examples. You really should take the same approach. It works like magic. Now, I hardly ever lose an argument at home. Rồi. What is the correct answer for speaker 2? A. A, okay, I agree with you. This is the correct answer for speaker 2. Ở đây người này đang đưa ra cái lời khuyên làm thế nào để cãi nhau mà kiểu như là thắng đó trong những cái cuộc cãi vã gia đình, đúng không? Right. Okay. Là mình nên coi những cái cuộc cãi vã như là một bài kiểm tra thôi, mà có bài kiểm tra thì phải học, phải chuẩn bị, có sự chuẩn bị đầy đủ để combat lại. Rồi, speaker 3. Speaker 3.
Hi, Poppy, it's me. Look, this family meal is on Sunday. That's this Sunday. Mum and Dad will be there, and so will Grandad. I'm not sure about Uncle John, but then we've never been sure about Uncle John. Anyway, I really need to know that you're going to be there. Without you, it might be a disaster. You know how Grandad always tries to start an argument when we're out. He's much better when you're there, so give me a call and tell me you're coming, please. Right, so that is speaker 3. What is your answer for speaker 3? I think D. D. The speaker is persuading someone to attend a family reunion. Người nói đang thuyết phục ai đó là hãy đến tham dự cái buổi họp mặt gia đình này đi. Đáp án đúng, correct. Finally, speaker 4. Speaker 4. I left home when I was 17, after an argument with my parents, and to be honest, it was the best thing that happened to me. I had to grow up quickly. At 19, I started my own business. Now, I live in a £5 million house in London and run a business with more than 1,000 employees. That family argument gave me the push I needed. Of course, I've got a lot of talent too. Rồi, vậy speaker 4, which answer is it? B. It's B. Okay, now you understand it. Rồi, vậy mình đã có 3 đáp án A, B, D. Vậy chỉ còn 2 đáp án nữa để phù hợp với cái speaker 1 thôi. Rồi, hoặc là E. Speaker describe how a relative lost his job because of a family argument. Người nói đang mô tả một cái người họ hàng của mình đã mất đi công việc bởi vì cãi nhau với gia đình. Hay đáp án C. Người nói đang quảng bá một cái khóa học cho gia đình để kiểu như là giảm tải những cái trận cãi vã. Rồi, Yến có muốn nghe lại không hay là mình đã nhớ lại được cái nội dung của speaker 1 rồi? I'm not sure, but I choose C. Okay, C is the correct one. Người này đang quảng bá một cái khóa học. Mình nghe lại một lần cuối để xem coi người ta đang quảng bá khóa học như thế nào nhé. Lesson 1C, exercises 6 and 7. Speaker 1. We all know what it's like to argue with our family. It's just part of life, isn't it? Well, not necessarily. Sometimes family arguments can become a habit that is harmful and upsetting for the people involved. Our 3-week course will teach you some simple tricks and techniques for breaking that habit. Do the course on your own or... Right, do you understand now? Right. Mình nghe ra được cái course là mình đến để đáp án luôn là một cái khóa học ha. Right, okay, good job Yến. Okay, right, so I will see you again on Saturday and we will continue our lesson then, right? We have some things left to do. We will continue our lesson then. Not much things to do left. Cái bài này mình cũng không còn nhiều đâu, còn có chút xíu nữa thôi là xong à. Right. Okay, so I will see you again then. It was very happy to see you after that holiday and we spent lots of time talking to each other today, right? Okay. Very interesting to talk with you. Oh, thank you. It's very interesting to talk to you too. Okay, so I will see you again next time. Okay, bye-bye. Have a good night. Good night.